Tại cửa hàng thời trang routine chi nhánh Bình Thạnh, gạch bông gió mẫu VCB023 của Viettiles được sử dụng như một điểm nhấn kiến trúc độc đáo, góp phần định hình không gian mua sắm hiện đại, gần gũi và sáng tạo. Với thiết kế hình học tối giản nhưng tinh tế, mẫu gạch này không chỉ đảm nhiệm vai trò phân tách không gian mà còn tạo hiệu ứng ánh sáng và thông gió tự nhiên, mang lại cảm giác thông thoáng và thoải mái cho khách hàng. Gạch VCB023 được sản xuất từ vật liệu xi măng chất lượng cao, đảm bảo độ bền và tính thẩm mỹ lâu dài. Tại routine Bình Thạnh, loại gạch này được lắp đặt ở các vách tường ngăn giữa các khu vực trưng bày và khu vực kỹ thuật, giúp duy trì sự riêng tư mà vẫn giữ được sự kết nối mở giữa các không gian. Việc ứng dụng gạch bông gió VCB023 của Viettiles không chỉ mang lại hiệu quả thiết kế mà còn thể hiện định hướng phát triển bền vững của thương hiệu routine, tận dụng ánh sáng tự nhiên, giảm thiểu tiêu thụ năng lượng và tạo nên không gian thân thiện với môi trường, đồng thời thể hiện gu thẩm mỹ hiện đại, gần gũi.